Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Nghe Pháp An Lạc. Đây là nơi chúng ta cùng nhau lắng nghe những chia sẻ nhẹ nhàng, gần gũi, giúp tâm hồn tìm lại sự bình yên giữa những bộn bề của cuộc sống. Nếu hôm nay bạn đang cảm thấy mệt mỏi, chán chường hay nặng trĩu vì những nỗi buồn chưa buông xuống, thì video này chính là món quà dành cho bạn. Chủ đề đầu tiên mà kênh muốn gửi đến các bạn là buông xả phiền não, sống nhẹ nhàng tự tại. Mong rằng từng câu chữ trong video sẽ như một làn gió mát thổi tan đi những đám mây u ám trong lòng bạn. Trong nhịp sống hiện đại, mỗi ngày trôi qua, chúng ta đều phải đối diện với hàng loạt áp lực, công việc chồng chất, gia đình bận rộn, các mối quan hệ phức tạp. Có lúc chỉ một lời nói vô ý cũng đủ khiến ta buồn cả ngày. Có lúc một thất bại nhỏ lại khiến ta mất ngủ cả đêm. Và thế là phiền não dần dần len lỏi vào từng ngóc ngách trong tâm hồn. Phiền não giống như những đám mây dày đặc che khuất bầu trời xanh trong vốn có của nội tâm. Khi tâm trí bị che phủ, ta dễ quên mất rằng sự bình an vẫn luôn hiện diện, chỉ chờ ta vén mây để thấy lại ánh sáng. Nhưng con người thường có thói quen ôm chặt mọi điều đã xảy ra, dù đó là nỗi đau, sự giận dữ hay những chuyện đã qua từ lâu. Càng ôm, ta càng nặng nề, càng giữ, ta càng khó sống tự tại. Hãy tưởng tượng bạn đang đi trên một con đường dài, trên vai là chiếc ba lô chứa đầy đá nặng. Mỗi bước đi là một sự mệt nhọc, mồ hôi nhễ nhại và đôi chân như muốn khuỵu xuống. Thế nhưng bạn vẫn cứ cố chấp mang nó theo, bởi bạn nghĩ đây là của tôi không thể bỏ được. Nhưng khi có người nhắc rằng bạn có quyền đặt ba lô ấy xuống, bạn sẽ chợt nhận ra, từ trước đến nay, chính bạn tự làm khó mình. Buông xả phiền não cũng như vậy. Nó không phải là một điều quá cao xa, cũng không phải chỉ dành cho những bậc tu hành. Buông xả đơn giản chỉ là chọn cách đặt xuống những gì không còn cần thiết để tâm hồn nhẹ nhàng hơn, để trái tim có không gian rộng mở hơn. Người ta thường nhầm lẫn giữa buông xả và buông xuôi. Buông xuôi là khi ta bỏ mặc, phó mặc cuộc đời, không còn trách nhiệm với bản thân và người khác. Nhưng buông xả lại hoàn toàn khác. Buông xả là khi ta sống hết lòng, làm hết sức, nhưng không để kết quả chi phối niềm vui và nỗi buồn. Buông xả là vẫn hành động, vẫn yêu thương, nhưng không để tâm bị ràng buộc bởi sự được, mất, hơn, thua. Để bắt đầu hành trình buông xả, điều quan trọng nhất là mở cửa tâm hồn. Nếu tâm ta cứ khép kín, chỉ ôm lấy oán giận và khổ đau, thì ánh sáng không thể nào đi vào được. Nhưng khi ta học cách mở cửa, ánh sáng của sự hiểu biết, của lòng từ bi sẽ dần lan tỏa và chữa lành những vết thương trong tim. Một câu hỏi đặt ra, tại sao con người lại khó buông bỏ? Bởi vì ta thường đồng nhất bản thân với những ký ức và cảm xúc. Ta nghĩ rằng tôi chính là nỗi đau này, tôi chính là sự thất bại kia. Nhưng sự thật, ta không phải là phiền não. Phiền não chỉ là những đám mây thoáng qua, còn bản chất tâm ta giống như bầu trời rộng lớn, luôn trong sáng. Trong phần đầu tiên này, chúng ta hãy cùng nhau thực tập một điều đơn giản, nhận diện phiền não mà không ôm giữ nó. Khi buồn, hãy nói với chính mình, đây là nỗi buồn, ta thấy nó đang hiện diện. Khi giận, hãy nói, đây là cơn giận, ta thấy nó đang cháy trong lòng. Chỉ cần như vậy,
ta đã bắt đầu bước đầu tiên trên hành trình buông xả, không còn hòa làm một với phiền não, mà nhìn nó như một vị khách lạ ghé qua, rồi sẽ đi. Hãy nhớ, buông xả không phải là mất mát, buông xả chính là tìm lại sự tự do cho tâm hồn. Từ giây phút ta đặt xuống được gánh nặng trong lòng, ta sẽ thấy đôi chân mình nhẹ hơn, ánh mắt mình sáng hơn, và nụ cười trên môi trở nên thật hơn. Các bạn thân mến, để có thể thật sự buông xả, trước tiên, chúng ta cần hiểu rõ phiền não từ đâu mà ra. Bởi giống như người thầy thuốc muốn chữa bệnh thì phải chẩn đoán được nguyên nhân, nếu không thì bệnh chỉ lắng xuống tạm thời, nhưng rồi lại bùng phát. Phiền não trong tâm ta cũng như vậy, nó không tự nhiên xuất hiện mà luôn có gốc rễ và điều kiện nuôi dưỡng. Có thể nói, trong đời sống hàng ngày, phiền não sinh khởi chủ yếu từ 3 gốc rễ: tham, sân và si. Tham là sự ham muốn, không có điểm dừng. Chúng ta luôn muốn nhiều hơn những gì đang có. Khi đạt được điều này, ta lại khát khao một điều khác, giống như uống nước biển, càng uống càng khát. Chính vì tham, ta dễ dàng thất vọng, bởi không phải lúc nào cuộc sống cũng trao cho ta đúng thứ mình mong cầu. Sân là ngọn lửa của giận dữ. Chỉ cần một câu nói trái ý, một hành động nhỏ không vừa lòng, ta đã có thể nổi giận. Khi cơn sân bùng cháy, lý trí trở nên mờ mịt, ta dễ thốt ra những lời khiến người khác tổn thương, và chính mình cũng hối hận về sau. Còn si là sự thiếu sáng suốt, là màn vô minh, che mờ trí tuệ. Khi vô minh, ta tưởng rằng những gì mong manh, tạm bợ là vĩnh viễn, ta cứ cố chấp ôm giữ, và rồi thất vọng, đau khổ. Ngoài 3 gốc rễ ấy, phiền não còn đến từ sự chấp trước. Con người thường có thói quen bám víu vào những gì mình cho là của tôi: tiền bạc, địa vị, danh vọng, tình cảm. Thậm chí, con người còn bám chặt lấy cả những nỗi đau trong quá khứ. Thay vì buông xuống để chữa lành, họ lại biến nỗi đau thành một phần của bản thân. Họ tự giam mình trong ký ức, trong những câu chuyện cũ, và từ đó đánh mất sự tự do của hiện tại. Càng chấp ta càng khổ. Chấp giống như sợi dây vô hình, nhưng dai dẳng, buộc chặt ta vào một chỗ, khiến đôi chân không thể bước đi nhẹ nhàng. Một nguyên nhân khác làm phiền não trỗi dậy chính là thói quen so sánh và mong cầu. Ta nhìn sang người khác và thấy họ hạnh phúc hơn, giàu có hơn, thành công hơn, lập tức trong lòng dấy lên sự bất mãn, đố kỵ. Ta mong rằng người khác phải đối xử với ta theo đúng ý ta muốn. Ta mong rằng cuộc đời phải diễn ra như kế hoạch ta vạch sẵn. Nhưng đời vốn dĩ không như thế. Mỗi người có một con đường riêng, mỗi sự việc có một nhân duyên riêng, và không ai có thể kiểm soát tất cả. Càng so sánh, ta càng bất an, càng mong cầu, ta càng phiền não. Và còn một nguyên nhân nữa, đó là thói quen quên mất hiện tại. Ta thường rong ruổi trong quá khứ để ôn lại những nỗi buồn hoặc lo lắng cho tương lai chưa tới. Trong khi đó, giây phút hiện tại mới chính là nơi chứa đựng sự bình an, nhưng ta lại ít khi sống trọn vẹn với nó. Ta để cho tâm trí đi hoài về hai hướng, và kết quả là hiện tại trôi qua trong vô thức, để lại trong ta cảm giác trống rỗng, mệt mỏi. Khi nhận ra những nguyên nhân này, ta sẽ hiểu rằng phiền não không phải tự nhiên đến. Nó xuất hiện vì có điều kiện. Nó lớn mạnh vì ta nuôi dưỡng nó mỗi ngày bằng tham lam,
giận dữ, vô minh, bằng chấp trước, so sánh và quên mất hiện tại. Nếu ta chịu quay về, chịu nhìn thẳng, thì phiền não sẽ dần mất đi sức mạnh. Bởi khi bóng tối bị nhận diện, nó sẽ không còn che giấu được nữa. Khi ta gọi tên được nỗi buồn, nỗi giận trong lòng, thì ngay lúc ấy, một phần năng lượng tiêu cực đã tan rã. Vậy nên, để thật sự bước trên hành trình buông xả, hãy bắt đầu bằng sự nhận diện nguyên nhân. Khi thấy rõ cội nguồn, ta sẽ không còn trách cứ bản thân vì có phiền não, cũng không ghét bỏ nó. Ta chỉ mỉm cười và nói, phiền não đang ghé thăm ta. Nhưng ta biết, nó chỉ là khách trọ, không phải là chủ nhân của căn nhà tâm hồn. Và như thế, ta đã tiến thêm một bước quan trọng. Các bạn thân mến, ngay lúc này, bạn có thể thử nhắm mắt lại, hít vào thật sâu, thở ra thật chậm. Hãy để tâm mình ghi nhớ, phiền não không phải là bản chất của bạn. Nó chỉ là những đám mây bay ngang bầu trời. Bầu trời thì vẫn mãi trong sáng, rộng lớn. Và khi mây tan, ánh sáng sẽ tự nhiên hiện ra. Các bạn thân mến, trong 2 phần trước, chúng ta đã cùng nhau bước những bước đầu tiên để mở cửa tâm hồn và tìm hiểu nguyên nhân sinh ra phiền não. Ở phần này, chúng ta hãy thử nhìn thẳng vào sự thật, điều gì sẽ xảy ra nếu ta cứ tiếp tục ôm giữ phiền não trong lòng. Những hệ lụy ấy không chỉ làm tâm ta khổ, mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe, hạnh phúc và các mối quan hệ quanh ta. Có lẽ trong đời, bạn đã từng trải qua những đêm mất ngủ chỉ vì một lời nói vô tình từ ai đó. Bạn nằm trằn trọc, lật qua lật lại, để rồi sáng hôm sau, cơ thể mệt mỏi, tinh thần uể oải. Đó chỉ là một ví dụ nhỏ về việc ôm giữ phiền não. Khi ta cứ để tâm mình chìm trong sự tức giận, buồn bã hay lo âu, thì chính ta là người chịu thiệt thòi đầu tiên. Phiền não giống như một ngọn lửa, và khi ta ôm chặt ngọn lửa ấy, thì bàn tay ta sẽ cháy bỏng trước khi nó làm tổn hại đến ai khác. Không chỉ tâm trí, mà cả cơ thể cũng bị ảnh hưởng. Nhiều nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng sự căng thẳng kéo dài có thể làm suy yếu hệ miễn dịch, gây ra các bệnh về tim mạch, tiêu hóa và nhiều rối loạn khác. Khi ta giận dữ, huyết áp tăng, tim đập nhanh hơn, và nếu tình trạng ấy lặp lại thường xuyên, cơ thể sẽ kiệt quệ. Người sống trong phiền não giống như người mang một quả tạ vô hình, ngày nào cũng gồng gánh, cho đến khi đôi vai không còn chịu nổi. Ôm giữ phiền não cũng làm ta đánh mất niềm vui trong cuộc sống. Một buổi chiều bình yên, một tách trà nóng, một cơn gió mát, tất cả đều có thể trở thành hạnh phúc giản dị. Nhưng nếu tâm ta đầy những buồn giận, ta sẽ không còn cảm nhận được những điều nhỏ bé ấy. Mọi khoảnh khắc hiện tại bị che mờ bởi ký ức quá khứ và lo âu tương lai. Ta sống mà không thật sự sống, giống như người đi dưới bầu trời xanh, nhưng chỉ chăm chăm nhìn xuống vũng bùn. Không dừng lại ở đó, phiền não còn lan tỏa sang những người xung quanh. Khi ta mang tâm trạng nặng nề, ta dễ cáu gắt với người thân, bạn bè. Một câu nói gay gắt, một ánh mắt khó chịu, tất cả đều có thể gieo rắc sự căng thẳng. Gia đình mất đi sự ấm áp, bạn bè xa dần, đồng nghiệp e ngại. Dần dần, ta cảm thấy cô đơn, rồi lại trách cuộc đời bất công, mà không biết rằng chính phiền não trong ta đã tạo nên bức tường ngăn cách. Hãy thử hình dung,
một ly nước vốn trong lành. Nhưng chỉ cần một giọt mực rơi xuống, toàn bộ ly nước sẽ trở nên vẩn đục. Tâm hồn con người cũng như vậy, một chút oán hận nếu giữ quá lâu sẽ nhuộm đen cả niềm vui. Một nỗi buồn nếu không buông xuống sẽ biến thành cái bóng che phủ mọi khoảnh khắc tươi sáng. Một hệ lụy khác khi ôm giữ phiền não là ta dễ đưa ra những quyết định sai lầm. Khi giận dữ, ta không thể sáng suốt. Khi buồn bã, ta mất đi động lực. Khi lo lắng, ta hành động vội vã. Và chính trong những giây phút ấy, ta có thể làm những việc mà sau này phải hối tiếc. Một lời nói trong cơn giận có thể làm rạn nứt một mối quan hệ. Một quyết định trong sự sợ hãi có thể đánh mất cơ hội quý giá. Phiền não, vì thế, không chỉ làm ta khổ trong tâm, mà còn tạo ra những kết quả khổ đau trong đời sống thực. Nếu nhìn rộng ra, ta sẽ thấy cả xã hội cũng bị ảnh hưởng bởi phiền não. Bao cuộc xung đột, bao mối bất hòa, bao nỗi bất công, tất cả đều bắt nguồn từ những cái tâm không biết buông xả. Khi một người không thể kiểm soát giận dữ, họ có thể làm tổn hại đến người khác. Khi một nhóm người ôm chặt sự hận thù, họ có thể gây ra chiến tranh. Phiền não cá nhân, nếu không được chuyển hóa, sẽ góp phần vào phiền não tập thể. Các bạn thân mến, giữ phiền não chẳng khác nào giữ một gánh nặng không cần thiết. Nó làm ta hao mòn sức khỏe, làm tâm ta mệt mỏi, làm mất đi niềm vui, phá vỡ mối quan hệ và thậm chí làm lung lay cả nền tảng xã hội. Vì vậy, việc buông xả phiền não không chỉ là để ta an vui, mà còn để mang lại bình an cho những người xung quanh. Ngay lúc này, bạn có thể thử đặt tay lên ngực, nhắm mắt lại và hỏi, trong lòng mình đang có điều gì làm mình nặng nề? Hãy gọi tên nó, hãy thừa nhận nó, và hãy mỉm cười với nó. Chỉ cần bước đầu tiên ấy thôi, bạn đã không còn là nạn nhân của phiền não, mà đã trở thành người quan sát. Và khi đã là người quan sát, bạn sẽ có quyền chọn lựa, tiếp tục ôm giữ, hay can đảm đặt nó xuống. Kết thúc phần 3 này, xin chúc bạn một buổi tối an lành, một giấc ngủ nhẹ nhàng, hoặc một ngày mới tràn đầy năng lượng, tùy theo lúc bạn đang nghe. Hãy nhớ rằng, bạn xứng đáng được sống trong sự tự do và an lạc, không phải trong gánh nặng của phiền não. Các bạn thân mến, trong phần 3, chúng ta đã cùng nhìn thấy những hệ lụy khi cứ mãi ôm giữ phiền não. Nó làm tâm hồn ta nặng trĩu, sức khỏe suy yếu, mối quan hệ rạn nứt. Vậy phải làm sao để buông bỏ được? Một trong những chiếc chìa khóa quan trọng chính là hiểu và chấp nhận vô thường. Vô thường có nghĩa là mọi thứ đều thay đổi, không gì tồn tại mãi mãi. Cây xanh hôm nay, ngày mai có thể rụng lá. Trẻ thơ hồn nhiên, rồi cũng lớn lên, tóc xanh hóa bạc. Người ta gặp nhau rồi chia ly, vui buồn, thịnh suy, tất cả đều luân chuyển. Nhìn từ một góc độ nào đó, vô thường khiến ta lo sợ, bởi chẳng có gì giữ được mãi. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt trí tuệ, vô thường chính là cơ hội để ta học cách buông xả và sống trọn vẹn với hiện tại. Có một câu chuyện xưa kể rằng một vị vua giàu có bậc nhất, nhưng tâm ông lại thường bất an. Ông hỏi các hiền triết, làm sao để ta có thể tìm thấy sự bình an dù trong bất cứ hoàn cảnh nào?
Các hiền triết đã khắc lên một chiếc nhẫn dòng chữ, rồi điều này cũng sẽ qua đi. Khi buồn khổ, ông đọc dòng chữ ấy và thấy lòng nhẹ lại. Khi vui sướng, ông cũng đọc dòng chữ ấy để nhắc mình đừng quá say mê. Và nhờ đó, ông học được sự an nhiên giữa đổi thay. Nếu chúng ta hiểu vô thường, ta sẽ biết rằng những gì ta đang khổ đau hôm nay rồi cũng sẽ phai nhạt. Một nỗi buồn sâu thẳm rồi cũng như cơn mưa mùa hạ rơi xuống rồi tan biến. Một thất bại rồi cũng chỉ là một vết chân trên cát, sóng đời sẽ xóa đi. Nhận ra điều ấy, ta sẽ không còn bám chặt vào phiền não nữa, mà học cách mỉm cười với nó, vì biết rằng nó cũng sẽ qua. Nhưng vô thường cũng dạy ta một điều ngược lại, hãy trân trọng hiện tại. Bởi vì mọi thứ đổi thay, nên từng phút giây ta có với nhau, từng niềm vui nhỏ bé, từng hơi thở cũng là món quà quý giá. Nếu ta biết rằng người thân yêu của ta không thể ở mãi bên ta, ta sẽ trân trọng từng khoảnh khắc với họ. Nếu ta biết rằng sức khỏe không bền vững, ta sẽ biết chăm sóc cơ thể mình hơn. Nếu ta biết rằng thời gian trôi nhanh, ta sẽ thôi phí hoài vào giận dữ và hờn ghen. Nhìn sâu vào vô thường, ta không còn sợ hãi, mà lại thấy lòng nhẹ nhõm. Bởi chính vô thường mang đến cho ta hy vọng. Nếu khổ đau là bất biến, thì ta chẳng còn lối thoát. Nhưng vì khổ đau cũng vô thường, nên nó chắc chắn sẽ thay đổi, chắc chắn sẽ có ngày tan biến. Hiểu như vậy, ta thấy con đường buông tả sáng rõ trước mắt. Các bạn có bao giờ ngắm một chiếc lá vàng rơi? Lá rời khỏi cành, chao nghiêng trong gió, rồi nhẹ nhàng chạm đất. Khoảnh khắc ấy đẹp biết bao, vì nó nhắc ta rằng đời người cũng như chiếc lá, sinh ra, lớn lên, và rồi cũng trở về với đất trời. Nếu ta cứ cố níu giữ, ta sẽ đau. Nhưng nếu ta biết mỉm cười, ta sẽ thấy trong sự rơi rụng ấy có một vẻ đẹp thanh thoát vô cùng. Vô thường còn dạy ta lòng biết ơn. Mỗi bữa cơm, mỗi lần gặp gỡ, mỗi buổi sáng còn được thức dậy, tất cả đều đáng quý, vì ta biết chúng không kéo dài mãi. Và chính sự hiểu biết ấy làm cho cuộc sống thêm sâu sắc, thêm trọn vẹn. Người biết vô thường không còn phí thời gian để oán trách, mà dùng thời gian để yêu thương, để bao dung, để sống hết lòng. Vậy nên, muốn buông xả phiền não, hãy nhớ đến vô thường. Khi giận, hãy tự nhủ, cơn giận này rồi cũng sẽ qua. Khi buồn, hãy tự nhủ, nỗi buồn này cũng chỉ là một đám mây thoáng qua bầu trời. Khi thất bại, hãy tự nhủ, thất bại này chỉ là một bước nhỏ trên con đường dài. Và khi hạnh phúc, cũng hãy nhớ, hạnh phúc này mong manh, hãy trân trọng hết mình. Các bạn thân mến, vô thường không phải để làm ta bi quan, mà để giúp ta buông bớt chấp trước và sống sâu hơn với hiện tại. Khi hiểu vô thường, ta thấy phiền não chỉ như bọt sóng trên mặt biển, nổi lên rồi tan đi. Ta không cần phải bám víu, cũng không cần phải chống cự. Chỉ cần lặng lẽ nhìn, rồi mỉm cười, để nó trôi qua. Kết thúc phần 4, xin chúc bạn có được sự bình an khi nhìn vào vô thường. Hãy để sự đổi thay trở thành lời nhắc nhở yêu thương và trân trọng, thay vì là gánh nặng. Mong rằng từ hôm nay, bạn sẽ thấy từng giây phút đều là một món quà, và trong từng món quà ấy có một sự an lạc sâu xa đang chờ bạn nhận ra. Các bạn thân mến, sau khi đã hiểu vô thường, ta biết rằng
Phiền não chỉ như những đám mây thoáng qua bầu trời. Nhưng làm sao để trong từng ngày sống ta thật sự có thể buông bỏ? Buông bỏ không phải là lý thuyết mà là sự thực tập. Chỉ khi biến nó thành một phần của đời sống hàng ngày, ta mới cảm nhận được sự nhẹ nhõm, an lạc. Thực hành buông bỏ có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Ví dụ, khi ai đó vô tình nói một câu khiến bạn chạnh lòng, thay vì ôm chặt nỗi bực bội, hãy thử thở một hơi thật sâu, rồi mỉm cười. Hãy tự nhủ, lời nói kia chỉ là gió thoảng, không cần phải giữ trong lòng. Bạn sẽ thấy cơn giận tan đi nhanh hơn mình tưởng. Một cách khác để buông bỏ là tập thả lỏng cơ thể và tâm trí. Khi làm việc căng thẳng, hãy dừng lại một chút, nhắm mắt, buông xuôi đôi vai, buông lỏng bàn tay. Bạn sẽ cảm nhận năng lượng nhẹ nhàng chảy vào cơ thể. Khi thân thể được thư giãn, tâm trí cũng dễ dàng buông bỏ hơn. Trong cuộc sống, nhiều người có thói quen lưu giữ mọi chuyện vào lòng, như tích trữ rác trong một căn phòng. Càng để lâu, căn phòng càng chật chội. Nhưng nếu mỗi ngày ta chịu khó quét dọn tâm trí bằng cách buông bỏ những điều nhỏ nhặt, thì tâm ta sẽ rộng rãi, thoáng đạt. Hãy tập viết ra những điều làm bạn phiền muộn, rồi xé tờ giấy ấy đi, như một nghi thức thả cho phiền não bay đi. Buông bỏ cũng là học cách tha thứ. Tha thứ không phải để biện minh cho lỗi lầm của người khác, mà để giải phóng chính mình khỏi sự giam cầm của oán hận. Có những vết thương sẽ không bao giờ lành nếu ta cứ chạm vào nó mỗi ngày. Nhưng khi tha thứ, ta đã tự cho mình một cơ hội được chữa lành. Ngoài ra, ta có thể thực hành buông bỏ bằng chánh niệm trong từng việc làm. Khi ăn, hãy chỉ tập trung vào hương vị của món ăn, đừng để tâm lo lắng chuyện công việc. Khi đi bộ, hãy chỉ cảm nhận từng bước chân, đừng để tâm rong ruổi khắp nơi. Khi nói chuyện, hãy lắng nghe bằng cả trái tim, thay vì phán xét. Sống được như vậy, ta sẽ thấy nhiều phiền não tự tan biến, bởi tâm ta không còn bị chia cắt và kéo lê bởi quá khứ hay tương lai. Buông bỏ không có nghĩa là không làm gì cả, mà là làm hết lòng, nhưng không dính mắc. Nếu bạn đang xây dựng một dự định, hãy nỗ lực hết sức, nhưng đừng để kết quả quyết định toàn bộ niềm vui của mình. Thành công, hãy mỉm cười đón nhận. Thất bại, cũng mỉm cười xem đó là một bài học. Khi không để mình bị trói buộc bởi kết quả, bạn sẽ thấy mọi việc trở nên nhẹ nhàng hơn nhiều. Trong các mối quan hệ, buông bỏ chính là không giữ chặt kỳ vọng. Đừng mong người khác luôn đối xử đúng như ta muốn. Đừng mong họ phải hoàn hảo. Khi biết chấp nhận sự khác biệt, ta bớt thất vọng, bớt trách móc. Và khi ta cho người khác không gian được là chính họ, tình thương của ta mới thật sự tự do. Các bạn thân mến, thực hành buông bỏ không phải chuyện một ngày, mà là một thói quen. Mỗi ngày, ta thử buông một điều nhỏ, buông một lời giận dữ, buông một nỗi buồn cũ, buông một mong cầu quá mức. Mỗi lần buông được, tâm ta lại nhẹ thêm một chút. Và dần dần, ta sẽ thấy mình sống tự tại hơn, hạnh phúc hơn. Ngay lúc này, bạn có thể thử hít một hơi thật sâu, thở ra chậm rãi, rồi tưởng tượng bạn đang đặt xuống một viên đá nặng mà bạn mang theo bấy lâu nay. Có thể đó là một ký ức, một sự giận dữ, hay một lo âu. Hãy hình dung viên đá ấy rơi xuống đất và đôi tay bạn nhẹ đi. Cảm giác ấy chính là buông bỏ.
Kết thúc phần 5 này, xin chúc bạn có thể tìm thấy niềm an vui từ những thực tập nhỏ bé. Mong rằng mỗi ngày của bạn đều có một chút buông bỏ để tâm bạn thêm rộng, lòng bạn thêm thảnh thơi và cuộc sống trở thành một hành trình nhẹ nhàng. Các bạn thân mến, trong những phần trước, chúng ta đã đi qua nhiều góc nhìn về phiền não, về nguyên nhân, hệ lụy và cả cách buông bỏ trong đời sống hàng ngày. Giờ đây, chúng ta sẽ cùng tiếp cận một phương pháp thực tiễn hơn, một công cụ đã được Đức Phật và bao thế hệ hành giả sử dụng, đó chính là thiền quán. Thiền không phải là điều gì xa vời, cũng không phải chỉ dành cho những bậc tu sĩ trong chùa. Thiền đơn giản là trở về với chính mình, ngồi yên, thở và nhìn sâu. Khi ta ngồi xuống, hít thở trong chánh niệm, ta bắt đầu nhìn thấy tâm mình rõ hơn. Bao nhiêu buồn, giận, lo âu, tất cả đều hiện lên. Và chỉ khi ta nhận diện được, ta mới có thể buông xả. Hãy thử tưởng tượng tâm trí ta giống như một mặt hồ. Khi gió thổi mạnh, mặt hồ nổi sóng, nước đục ngầu. Nhưng nếu ta để hồ yên lặng, nước dần trong lại và ta có thể thấy đáy hồ. Thiền chính là sự lặng yên ấy, giúp tâm ta trở nên trong sáng, và từ đó phiền não hiện ra rõ ràng. Một bài tập thiền đơn giản nhất chính là theo dõi hơi thở. Ngồi yên, lưng thẳng, mắt khép hờ, hít vào, bạn thầm nói, tôi biết tôi đang hít vào. Thở ra, bạn thầm nói, tôi biết tôi đang thở ra. Chỉ cần như vậy thôi, bạn đã đưa tâm mình trở về hiện tại. Khi một ý nghĩ hay phiền não chen vào, đừng xua đuổi nó, cũng đừng ôm giữ nó. Chỉ cần nhận diện, có một nỗi buồn vừa ghé thăm, rồi lại quay về với hơi thở. Qua từng hơi thở, ta thấy phiền não chỉ như một đám mây trôi ngang qua bầu trời tâm trí. Nếu ta không níu kéo, không chống đẩy, nó sẽ tự tan biến. Buông xả chính là ở đó, không phải bằng sức ép mà bằng sự hiểu biết và buông nhẹ. Có lúc khi thiền, ta sẽ thấy cơn giận nổi lên. Hãy nhìn sâu vào cơn giận ấy. Hãy hỏi, ngươi từ đâu đến? Ngươi muốn gì ở ta? Rồi ta sẽ thấy đằng sau giận dữ thường là một nỗi đau, một sự tổn thương chưa được chữa lành. Khi ta nhận diện nỗi đau ấy bằng ánh sáng của chánh niệm, nó sẽ dần được xoa dịu, và từ đó giận dữ cũng tan đi. Thiền quán cũng giúp ta hiểu được vô thường. Khi ngồi yên, ta thấy hơi thở đến rồi đi, đến rồi đi. Ta thấy từng dòng cảm xúc sinh khởi rồi tan biến. Ta thấy thân thể thay đổi từng phút giây. Nhờ đó, ta học cách buông bỏ sự bám chấp, vì biết rằng chẳng có gì tồn tại mãi mãi. Không chỉ ngồi thiền, mà trong đời sống hàng ngày, ta cũng có thể thực tập thiền hành, thiền ăn, thiền làm việc. Khi đi bộ, hãy đặt tâm vào từng bước chân, cảm nhận mặt đất nâng đỡ. Khi ăn, hãy chú tâm vào hương vị món ăn, biết ơn người nấu, người trồng. Khi làm việc, hãy tập trung vào từng động tác, thay vì để tâm trí chạy nhảy khắp nơi. Đó cũng là thiền, cũng là buông xả. Các bạn thân mến, thiền không làm ta tránh né thực tại, mà giúp ta nhìn thực tại rõ hơn. Và khi thấy rõ, ta sẽ biết điều gì cần giữ, điều gì nên buông. Nhờ thiền, ta không còn bị phiền não kéo lê đi nữa, mà có thể mỉm cười, đặt chúng xuống và bước đi thảnh thơi. Ngay lúc này, bạn có thể thử 1 phút thiền. Hãy ngồi yên, hít một hơi thật sâu, thở ra chậm rãi.
Cảm nhận không khí đi vào phổi, đi ra ngoài. Nhận diện một suy nghĩ đang có trong bạn, rồi mỉm cười với nó. Hãy để nó trôi đi, như một áng mây bay ngang bầu trời. Và khi mở mắt ra, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ nhõm hơn một chút. Kết thúc phần 6, xin chúc bạn tìm thấy sự an lạc trong từng hơi thở. Mong rằng từ nay, mỗi ngày bạn đều dành cho mình vài phút thiền quán, để tâm hồn trở nên sáng trong và để phiền não không còn chỗ bám víu. Có những bài học về buông xả không chỉ nằm trong kinh điển mà còn hiện hữu ngay trong đời thường, từ những câu chuyện giản dị quanh ta. Những câu chuyện ấy mang sức mạnh nhắc nhở rằng nếu biết đặt xuống, con người sẽ tìm thấy sự bình yên mà không cần đi đâu xa. Có một người đàn ông từng ôm mối hận suốt 10 năm. Một lần, ông bị bạn bè lừa dối trong công việc, mất đi số tiền lớn. Ông không thể tha thứ, và suốt 10 năm ấy, mỗi khi nhớ lại, lòng ông lại sục sôi giận dữ. Ông sống khép kín, ít cười, ít giao tiếp, và dần dần sức khỏe cũng suy kiệt. Cho đến một ngày, ông tham dự một buổi nói chuyện về thiền. Vị giảng sư chỉ nói một câu: khi ôm giữ sự thù hận, chính bạn là người bị cầm tù, còn người kia thì vẫn tự do. Câu nói ấy khiến ông như bừng tỉnh. Ông nhận ra mình đã giam mình trong nhà tù giận dữ suốt 10 năm trời. Và rồi, ông quyết định buông xuống. Kể từ đó, ông bắt đầu sống khác, tập tha thứ, tập mỉm cười. Chỉ một thay đổi nhỏ trong tâm, cả cuộc đời, ông nhẹ nhõm trở lại. Một câu chuyện khác kể về một cô gái trẻ. Cô vốn là người cầu toàn, luôn muốn mọi thứ hoàn hảo. Mỗi khi thất bại, cô dằn vặt bản thân không thôi. Một lần, cô thất bại trong kỳ thi quan trọng và tưởng như cuộc đời sụp đổ. Nhưng rồi, trong lúc tuyệt vọng, cô tình cờ nghe một người già khuyên nhủ: cháu có thể rơi xuống, nhưng đừng quên rằng mặt đất không chỉ là nơi ta ngã, mà còn là nơi ta đứng dậy. Câu nói ấy làm cô nhận ra thất bại cũng là một phần của hành trình, không có gì đáng để ôm mãi trong lòng. Từ đó, cô tập buông bỏ sự cầu toàn, tập chấp nhận mình như một con người bình thường, biết sai, biết sửa và biết tiến lên. Có một người mẹ từng mất con trong một tai nạn. Nỗi đau ấy tưởng như không thể nguôi ngoai. Bà ôm giữ sự mất mát trong tim, ngày nào cũng khóc. Thế nhưng, sau nhiều tháng, bà nhận ra rằng nếu cứ để bản thân chìm mãi trong khổ đau, thì người con đã mất chắc hẳn cũng chẳng an lòng. Bà bắt đầu học cách buông bớt sự níu kéo. Mỗi lần nhớ đến con, thay vì khóc, bà thắp một nén nhang và cầu nguyện cho con được an yên. Bà tìm lại niềm an lạc trong sự chấp nhận rằng vô thường là quy luật. Và rồi, bà dần bình phục, trái tim trở nên dịu dàng hơn, giàu yêu thương hơn. Trong cuộc sống, có những chuyện tưởng nhỏ, nhưng cũng dạy ta buông bỏ. Một người bạn kể rằng, mỗi sáng anh hay cầu nhàu khi đường kẹt xe. Tâm trạng bực bội kéo dài suốt cả ngày. Cho đến một lần, anh tự hỏi, mình cầu nhàu thì đường có hết kẹt không? Câu trả lời rõ ràng là không. Thế là anh tập chuyển tâm, khi kẹt xe, anh mở một bản nhạc nhẹ, hít thở chậm rãi, xem đó là cơ hội để thư giãn. Kể từ khi thay đổi, anh thấy nhẹ nhõm hơn nhiều, và những phút chờ đợi không còn là cực hình nữa. Những câu chuyện ấy cho ta thấy rằng buông xả không phải việc lớn lao,
mà đôi khi chỉ là thay đổi cách nhìn, đặt xuống một chút chấp trước. Có người buông được hận thù, tìm lại nụ cười. Có người buông được sự cầu toàn, tìm thấy tự tin. Có người buông được nỗi đau, tìm lại tình thương. Có người buông được bực bội thường ngày, tìm thấy sự thông dong. Điều quan trọng là ta phải nhận ra phiền não không mang lại lợi ích nào cho ta, chỉ làm ta thêm khổ. Khi hiểu được điều đó, ta sẽ thấy động lực để buông xuống. Và khi đã buông, ta sẽ ngạc nhiên nhận ra con người mình có thể sống nhẹ nhàng hơn, hạnh phúc hơn biết bao. Kết thúc phần 7 này, xin dành tặng bạn một lời nhắc. Bất cứ khi nào bạn thấy lòng nặng trĩu, hãy nhớ đến những câu chuyện này. Hãy hỏi chính mình, ta có muốn tiếp tục ôm giữ, hay ta muốn được tự do? Câu trả lời chắc chắn sẽ dẫn bạn đến buông xả, đến an lạc. Buông xả không chỉ là buông những nỗi buồn, những mong cầu hay chấp trước, mà còn là buông đi những hận thù và oán giận. Và để làm được điều đó, ta cần đến một sức mạnh đặc biệt, đó chính là lòng từ bi và sự tha thứ. Khi trong lòng ta còn oán hận, ta giống như người mang một vết thương chưa lành. Mỗi lần nhớ lại, vết thương ấy lại rỉ máu, khiến ta đau đớn. Nhưng nếu ta biết tha thứ, thì vết thương ấy sẽ dần khép miệng. Tha thứ không có nghĩa là đồng ý với cái sai, mà là giải thoát chính mình khỏi xiềng xích của oán hận. Nhiều người nghĩ rằng tha thứ là món quà ta dành cho người khác. Nhưng thực ra, tha thứ trước hết là món quà ta trao cho chính mình. Khi tha thứ, trái tim ta được mở ra, năng lượng tiêu cực tan biến, và ta tìm thấy sự bình an trong chính tâm hồn mình. Lòng từ bi chính là nền tảng để ta có thể tha thứ. Khi ta đặt mình vào vị trí của người khác, ta sẽ thấy họ cũng chỉ là con người, cũng có thể lầm lỡ, cũng có thể hành động trong vô minh, trong khổ đau. Khi thấy được điều ấy, thay vì trách móc, ta lại cảm thông. Và từ sự cảm thông, lòng tha thứ tự nhiên sinh khởi. Hãy thử nhớ lại một lần bạn giận ai đó. Có thể họ nói lời làm bạn tổn thương. Nhưng nếu nhìn sâu, bạn sẽ thấy có lẽ họ cũng đang khổ. Người khổ thì mới làm khổ người khác. Khi hiểu như vậy, giận dữ trong ta sẽ vơi đi, thay vào đó là niềm thương xót. Và khi lòng thương xuất hiện, sự tha thứ cũng theo đó mà đến. Trong đời sống, không ai là hoàn hảo. Chính ta cũng từng có lúc sai lầm. Nếu ta mong người khác tha thứ cho mình, thì tại sao ta lại không học cách tha thứ cho người khác? Tha thứ chính là gieo hạt giống tốt lành, để cả ta và người kia đều có cơ hội làm mới. Tha thứ cũng không phải lúc nào cũng cần được nói ra bằng lời. Đôi khi, chỉ cần trong tâm ta buông xuống, không còn giữ sự oán giận, thì đó đã là sự tha thứ trọn vẹn. Có những chuyện ta không thể đối thoại trực tiếp, nhưng ta có thể tha thứ trong lòng, để chính mình không còn bị trói buộc. Có một câu chuyện kể rằng, hai người tù nhân sau khi được thả, một người vẫn luôn căm hận kẻ đã hại mình, còn người kia thì mỉm cười. Người thứ nhất hỏi, anh không hận sao? Người thứ hai đáp, tại sao tôi phải để cho hắn giam giữ tôi thêm một lần nữa trong tâm trí? Câu trả lời ấy chính là tinh thần của tha thứ. Lòng từ bi và tha thứ không chỉ mang lại sự an lạc cho bản thân, mà còn lan tỏa ra xung quanh. Khi một người biết tha thứ,
họ mang lại sự nhẹ nhàng cho gia đình, cho bạn bè. Một nụ cười bao dung có thể làm dịu cơn giận dữ, một ánh mắt hiền hòa có thể xóa tan hiểu lầm. Và dần dần, tình thương lan tỏa, thế giới này cũng trở nên hiền hòa hơn. Thực hành tha thứ không dễ, nhất là khi vết thương còn mới. Nhưng hãy bắt đầu từ những điều nhỏ. Hãy tập tha thứ cho một lỗi lầm nhỏ của người thân. Hãy tha thứ cho một sự vô tình của bạn bè. Hãy tha thứ cho chính mình vì những điều chưa hoàn hảo. Mỗi lần tha thứ, ta lại buông xuống một phần gánh nặng và bước đi thêm nhẹ nhàng. Buông xả nhờ lòng từ bi và tha thứ không phải là một hành động tức thời mà là một hành trình. Có thể hôm nay bạn chưa làm được, nhưng nếu bạn gieo hạt giống từ bi trong lòng, tưới tẩm nó mỗi ngày bằng sự chánh niệm và hiểu biết, thì một ngày nào đó, hạt giống ấy sẽ nở hoa thành sự tha thứ trọn vẹn. Và khi ấy, bạn sẽ thấy mình đã thật sự tự do. Kết thúc phần 8 này, mong bạn nhớ rằng tha thứ không làm ta yếu đuối, mà ngược lại, nó làm ta mạnh mẽ hơn. Từ bi không làm ta thiệt thòi, mà khiến trái tim ta rộng lớn. Chính nhờ từ bi và tha thứ, ta mới thật sự bước vào cánh cửa của buông xả và an lạc. Trong hành trình sống, các mối quan hệ là nơi phiền não dễ sinh khởi nhất và cũng là nơi ta có cơ hội thực tập buông xả nhiều nhất. Gia đình, bạn bè, đồng nghiệp hay thậm chí những người xa lạ đều có thể khiến ta vui hoặc khổ. Nhưng nếu ta biết buông bớt chấp trước, biết mở lòng chấp nhận, thì mối quan hệ nào cũng trở thành cơ hội để ta học yêu thương và sống an nhiên. Trong gia đình, sự khác biệt về tính cách và quan điểm thường tạo ra xung đột. Vợ chồng không tránh khỏi lúc hiểu lầm, cha mẹ và con cái không tránh khỏi khoảng cách thế hệ. Nếu ta cứ khăng khăng cho rằng chỉ có mình đúng, ta sẽ mãi sống trong căng thẳng. Nhưng khi biết buông bỏ cái tôi, biết lắng nghe, thay vì tranh cãi, ta sẽ thấy tình thân trở nên ấm áp hơn. Một lời xin lỗi chân thành, một sự im lặng nhường nhịn, đôi khi quý giá hơn ngàn lời biện minh. Trong tình bạn, buông xả giúp ta chấp nhận sự thay đổi. Có những người bạn từng rất thân, nhưng theo thời gian, mỗi người đi một con đường. Nếu ta níu kéo quá mức, ta sẽ đau khổ. Nhưng nếu biết buông, ta sẽ trân trọng quãng thời gian đã có và mỉm cười khi nhớ lại. Tình bạn thật sự không nằm ở việc gặp nhau bao nhiêu lần, mà ở chỗ ta vẫn giữ được sự cảm thông và chúc phúc cho nhau, dù có xa cách. Trong công việc, mối quan hệ với đồng nghiệp, cấp trên hay nhân viên dễ nảy sinh mâu thuẫn. Có khi chỉ vì một lời góp ý, một cái nhìn thiếu thiện cảm, ta đã ôm trong lòng sự khó chịu. Nhưng nếu biết buông bỏ, ta sẽ thấy công việc chỉ là một phần đời, không đáng để đánh mất sự bình an. Hãy tập nhìn đồng nghiệp như những người cũng đang chịu áp lực, cũng có nỗi lo riêng. Khi hiểu được điều ấy, ta bớt trách móc, bớt giận dữ, và mối quan hệ nơi công sở trở nên nhẹ nhàng hơn. Với những người xa lạ, buông xả lại càng quan trọng. Một người lỡ chen ngang hàng, một tài xế bóp còi inh ỏi, một người qua đường vô tình va chạm, nếu ta giữ trong lòng, ta sẽ bực bội cả ngày. Nhưng nếu ta buông xuống, coi đó chỉ là một sự kiện thoáng qua, ta sẽ thấy lòng mình yên ổn hơn nhiều. Đời vốn dĩ đã đủ mệt mỏi, ta không cần ôm thêm những chuyện vụn vặt vào tim.
Buông xả trong các mối quan hệ không có nghĩa là bỏ mặc, mà là biết giữ điều cần giữ, buông điều nên buông. Giữ lại sự yêu thương, lòng biết ơn, những kỷ niệm đẹp. Buông đi sự giận hờn, oán trách, kỳ vọng quá mức. Giữ để xây dựng, buông để tự do. Khi biết cân bằng giữa giữ và buông, ta sẽ có những mối quan hệ bền vững mà vẫn nhẹ nhàng. Hãy thử một lần đặt tay lên ngực và hỏi, trong các mối quan hệ của mình, ta đang giữ gì? Ta có đang giữ một nỗi hờn giận với người thân? Ta có đang giữ một sự thất vọng với bạn bè? Ta có đang giữ một mối bất hòa với đồng nghiệp? Nếu có, hãy tập buông xuống một phần. Có thể chỉ là một nụ cười, một lời hỏi thăm, hoặc đơn giản là thôi, không nghĩ xấu về họ nữa. Chỉ một chút buông ấy thôi, mối quan hệ sẽ đổi khác. Buông xả trong các mối quan hệ còn giúp ta học được bài học về tình thương vô điều kiện. Khi ta yêu thương mà không đòi hỏi, không áp đặt, không chờ hồi đáp, ta mới thật sự tự do. Tình thương ấy không còn là sợi dây ràng buộc, mà trở thành đôi cánh giúp cả ta và người kia bay cao. Ứng dụng buông xả trong các mối quan hệ là một hành trình dài, đòi hỏi sự kiên nhẫn. Nhưng càng thực hành, ta càng thấy rõ rằng con người ta sinh ra để yêu thương, không phải để giận hờn. Khi đặt xuống được những khối đá giận dữ, ta sẽ thấy mối quan hệ trở nên ấm áp, hạnh phúc. Và chính lúc ấy, buông xả không chỉ là sự giải thoát cho bản thân, mà còn là món quà ta trao cho những người ta yêu thương. Kết thúc phần chính này, mong rằng bạn sẽ nhìn lại những mối quan hệ quanh mình và tự hỏi, điều gì ta cần giữ, điều gì ta có thể buông. Hãy để tình thương và sự cảm thông dẫn đường, để mỗi mối quan hệ đều trở thành mảnh đất gieo hạt giống an lạc. Hành trình buông xả mà chúng ta đã cùng nhau đi qua, từ việc nhận diện phiền não, hiểu nguyên nhân, thấy rõ hệ lụy, học bài học vô thường, đến việc thực tập trong đời thường, thiền quán, tha thứ và ứng dụng trong các mối quan hệ, tất cả đều dẫn ta về một điểm cuối cùng: sống tự tại, an lạc. Sống tự tại nghĩa là sống mà không bị trói buộc bởi những điều ngoài tầm kiểm soát. Không phải vì ta có tất cả, mà vì ta biết đủ. Không phải vì cuộc đời luôn thuận lợi, mà vì ta có tâm bình an trước mọi biến động. Một người biết buông xả có thể mỉm cười giữa giông bão, vì họ biết rằng bão tố rồi sẽ tan và bình yên vẫn luôn ở đó. An lạc không phải là một nơi chốn, mà là một trạng thái tâm. Có người đi tìm an lạc ở xa xôi, nhưng lại quên rằng nó vốn ở trong chính hơi thở, trong từng bước chân. Khi tâm không còn chấp nê, khi lòng không còn oán giận, khi ta biết trân trọng hiện tại, lúc ấy, an lạc tự nhiên hiển lộ. Một cuộc sống tự tại là một cuộc sống giản dị. Ta không cần nhiều để hạnh phúc. Một bữa cơm ấm cúng, một tách trà thơm, một buổi sáng trong lành, tất cả đều đủ để nuôi dưỡng niềm vui. Khi tâm ta buông xả, ta sẽ thấy hạnh phúc không nằm ở những gì to tát, mà ở chính sự bình dị mỗi ngày. Sống tự tại cũng là biết mỉm cười với chính mình. Ta không còn tự trách vì những sai lầm đã qua, không còn lo âu quá mức về những điều chưa đến. Ta học cách ôm lấy bản thân bằng sự hiểu biết và yêu thương.
Khi ta có thể tha thứ cho mình, ta mới thật sự có thể tha thứ cho người khác. Một cuộc đời an lạc không phải là cuộc đời không có khó khăn. Khó khăn vẫn đến, thử thách vẫn còn, nhưng thay vì xem đó là gánh nặng, ta coi đó như bài học. Mỗi nghịch cảnh là một cơ hội để trưởng thành. Và nhờ buông xả, ta đi qua những khó khăn ấy với tâm thế nhẹ nhàng hơn, sáng suốt hơn. Có một hình ảnh rất đẹp, một người lữ khách đi đường xa, khi đặt gánh nặng xuống, bước chân trở nên thông dong, ánh mắt trở nên trong sáng. Đời người cũng vậy, khi ta đặt xuống những phiền não, tâm ta rộng mở, ta sẽ thấy thế giới xung quanh trở nên tươi sáng hơn. Người trước mặt ta không còn là đối thủ, mà là bạn đồng hành. Công việc không còn là áp lực, mà là cơ hội cống hiến. Cuộc đời không còn là gánh nặng, mà là hành trình đáng trân trọng. Buông xả giúp ta sống tự tại trong từng mối quan hệ. Ta yêu thương nhưng không ràng buộc, ta quan tâm nhưng không áp đặt. Ta sống giữa đời mà không để đời cuốn trôi, ta tự do nhưng không buông xuôi. Đó chính là sự tự tại, một trạng thái tâm hồn cân bằng và rộng lớn. An lạc là món quà quý nhất mà buông xả mang lại. Nó không đến từ bên ngoài, không do ai trao, mà do chính ta tìm thấy trong tâm mình. Khi tâm an, mọi cảnh đều an. Khi tâm vui, mọi điều quanh ta đều đẹp. Và khi ta sống an lạc, ta cũng lan tỏa niềm an lạc ấy cho người khác. Khi kết thúc hành trình này, hãy thử một lần nhắm mắt lại. Hít vào, cảm nhận sự sống đang tràn đầy trong bạn. Thở ra, tưởng tượng bạn đang đặt xuống một gánh nặng mà mình đã mang theo quá lâu. Cứ thế, từng hơi thở là một lần buông, từng hơi thở là một lần tìm về an lạc. Hãy nhớ rằng, buông xả không phải là từ bỏ cuộc sống, mà là sống một cách sâu sắc hơn, nhẹ nhàng hơn. Buông để thấy đời đáng sống, buông để thấy người đáng thương, buông để thấy chính mình đáng được yêu. Và cuối cùng, buông để thấy rằng an lạc chưa từng rời bỏ ta, nó chỉ bị che khuất bởi những đám mây phiền não mà thôi. Xin chúc cho bạn, sau khi nghe xong hành trình này, có thể tự nhủ với lòng, tôi chọn buông xả, tôi chọn sống tự tại, tôi chọn an lạc. Và mong rằng, từ giây phút này, cuộc đời bạn sẽ là một bản nhạc êm đềm, nơi từng nốt nhạc là một khoảnh khắc tự do, nhẹ nhõm và hạnh phúc. Trong thế giới hiện đại, con người có nhiều phương tiện tiện nghi hơn bao giờ hết. Công nghệ phát triển, đời sống vật chất ngày càng đầy đủ. Thế nhưng, tâm hồn lại chưa chắc đã bình an hơn. Nhiều người càng có nhiều, càng lo lắng mất đi, càng thành công, càng sợ thất bại. Càng kết nối nhiều qua mạng xã hội, lại càng thấy cô đơn. Chính trong bối cảnh ấy, bài học buông xả trở nên cần thiết hơn bao giờ hết. Buông xả trong tâm linh dạy ta nhìn thấy bản chất vô thường của cuộc đời. Hiểu vô thường, ta không bám víu, không chấp nê, không ôm mãi những phiền não. Còn buông xả trong đời sống hiện đại giúp ta thoát khỏi áp lực của thành công, của so sánh, của mong cầu. Khi biết buông, ta sống chậm lại, sâu sắc hơn và tìm thấy niềm vui từ những điều bình dị. Hãy thử nghĩ đến một người luôn chạy theo sự hoàn hảo trên mạng xã hội. Mỗi tấm hình đăng lên đều phải chỉnh sửa thật kỹ. Mỗi bình luận, mỗi lượt thích đều trở thành thước đo giá trị.
Người ấy tưởng mình đang sống, nhưng thật ra đang làm nô lệ cho ánh nhìn của người khác. Nếu biết buông xả, người ấy sẽ hiểu giá trị thật sự không nằm ở con số trên màn hình, mà ở sự bình yên trong tim. Buông xả trong đời sống hiện đại còn có nghĩa là biết tắt điện thoại một lúc, biết gác công việc qua bên để ngồi ăn cùng gia đình, biết bước ra khỏi áp lực để ngắm một buổi hoàng hôn. Thoạt nghe, đó là những việc nhỏ, nhưng chính những điều nhỏ bé ấy mới nuôi dưỡng tâm hồn. Trong tâm linh, buông xả là con đường dẫn đến tự do. Một người ôm chặt oán hận thì chẳng khác nào tự khóa mình trong ngục tù. Một người biết tha thứ thì cánh cửa ngục tù mở ra. Khi ta buông xuống, ta được tự do, và sự tự do ấy không ai có thể lấy đi. Có những lúc ta tưởng rằng buông xả là khó khăn, vì ta nghĩ mình sẽ mất mát. Nhưng thực ra, khi buông, ta mới thật sự có thêm. Ta có thêm không gian trong tâm hồn, có thêm tình thương trong trái tim, có thêm thời gian để tận hưởng hiện tại. Trong đời sống hiện đại, nhiều người tìm đến thiền, yoga hay đơn giản là những phút ngồi yên để thực tập buông bỏ. Họ nhận ra rằng không có ứng dụng nào, không có công nghệ nào có thể thay thế sự bình an nội tâm. Và bình an ấy chỉ có khi ta biết buông những điều không cần thiết. Buông xả không có nghĩa là chối bỏ sự tiến bộ, mà là biết cân bằng. Ta vẫn có thể làm việc, học tập, cống hiến, nhưng không để bản thân bị cuốn trôi trong áp lực. Ta vẫn có thể yêu thương, gắn bó, nhưng không biến tình thương thành sự kiểm soát hay sở hữu. Ta sống giữa thế giới hiện đại, nhưng vẫn giữ tâm hồn an nhiên. Có một điều rất lạ, khi ta biết buông, ta lại được nhiều hơn. Khi buông sự giận dữ, ta có thêm tình thương. Khi buông sự ganh tị, ta có thêm niềm vui. Khi buông sự lo lắng, ta có thêm sự bình thản. Khi buông cái tôi, ta có thêm bạn bè và những mối quan hệ tốt đẹp. Và khi buông tất cả, ta có được chính mình. Buông xả không chỉ là một triết lý, mà là một sức mạnh. Nó giúp ta đứng vững giữa bão tố cuộc đời, giúp ta mỉm cười trong khó khăn, và giúp ta cảm thấy hạnh phúc, ngay cả khi không có nhiều. Đó là sức mạnh của buông xả trong tâm linh và đời sống hiện đại. Khi khép lại phần này, hãy thử đặt tay lên ngực, nhắm mắt lại và thì thầm: tôi chọn sống đơn giản, tôi chọn sống nhẹ nhàng, tôi chọn buông xả. Lời thì thầm ấy, nếu được lặp đi lặp lại, sẽ trở thành năng lượng chữa lành, đưa bạn trở về với sự bình an vốn có trong tâm hồn.